Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta tiếp tục tìm hiểu về tình hình đáng lo ngại tại Australia. Đó là cuộc xâm lấn của dê hoang và lạc đà hoang. Những loài này đang phá hoại cảnh quan thiên nhiên và nông nghiệp ở nơi đây. Đây không chỉ là sự mất mát về đa dạng sinh học, mà còn đe dọa trực tiếp đến nền nông nghiệp, môi trường và vẻ đẹp tự nhiên của quốc gia này. Hãy cùng chúng tôi khám phá các giải pháp của Australia để xử lý vấn đề này như thế nào nhé. Hầu hết các loài xâm lấn này đã được mang đến Australia vào thế kỷ 17 và 18 bởi các nhà thám hiểm và định cư ở châu Âu. Lúc đó, những con vật này được mang đến Australia chủ yếu để cung cấp sữa và thịt. Chính phủ Australia cho phép người dân săn bắn một số loài xâm lấn này một cách tự do. Ngoài ra, các loài xâm lấn có giá trị kinh tế được người nông dân săn bắt và bán để bù đắp cho chi phí bị chúng phá hoại. Đây là những con dê đầu tiên được mang đến Australia bởi các công nhân và thợ mỏ người Anh vào thế kỷ 17. Họ mang chúng đến để cung cấp thức ăn, nhưng sau nhiều năm, một số con dê lạc đàn vào tự nhiên và chúng tạo thành một quần thể dê hoang dã như ngày nay. Dê hoang đã gây ra thiệt hại lớn trong môi trường, do chúng cạnh tranh với động vật hoang dã bản địa và gia súc để tìm thức ăn, nước và nơi trú ẩn. Ngoài ra, dê hoang cũng gây ra tác động tiêu cực đối với nông nghiệp ở Australia. Chúng thường phá hoại các đồng cỏ, làm hại cây trồng và giảm lợi nhuận của người nông dân. Ước tính rằng, dê hoang gây thiệt hại cho ngành nông nghiệp Australia khoảng 25 triệu đô la mỗi năm, khoảng 614 tỷ tiền Việt Nam. Nhiều người chăn nuôi ở Australia xem việc bắt và bán dê hoang như một phần công việc kinh doanh của họ. Điều này cũng giúp họ bù đắp các thiệt hại kinh tế do dê hoang gây ra. Tại Australia, ngựa và trực thăng là giải pháp được sử dụng để săn bắt dê hoang trước khi bán cho các nhà máy để chế biến. Trọng lượng trung bình của dê trưởng thành đối với dê đực khoảng 60 kg và dê cái khoảng 44 kg. Giá trung bình mà người nông dân nhận được khi bán một con dê hoang là khoảng 50 đến 70 đô la, khoảng 1,3 đến 1,7 triệu đồng Việt Nam. Săn bắn và bẫy là một trong những giải pháp được sử dụng để kiểm soát số lượng dê hoang ở Australia. Nếu không được kiểm soát, số lượng dê hoang ở đất nước này sẽ tăng gấp đôi trong vòng 6 tháng. Ngoài dê hoang, lạc đà hoang cũng gây hại cho cảnh quan tự nhiên và nông nghiệp của Australia. Ước tính rằng đến năm 2022, có khoảng 1,3 triệu con lạc đà hoang sống ở Australia.
Vào những năm 1840, những con lạc đà đầu tiên đã được đưa đến Australia bởi người Anh để hỗ trợ trong việc khám phá các khu vực xa xôi và khắc nghiệt của đất nước này. Đến năm 1907, số lượng lạc đà ở Australia giảm xuống còn khoảng 21.000 con. Tại thời điểm này, chúng chưa được coi là một vấn đề nghiêm trọng. Tuy nhiên, vào những năm 1920 với sự xuất hiện của phương tiện giao thông hiện đại, đã làm cho việc di chuyển bằng lạc đà trở nên không cần thiết. Do đó, lạc đà đã được thả vào tự nhiên. Mặc dù chúng không thể sinh sản nhanh như thỏ, nhưng chúng thích nghi và sống được ở các vùng đất xa xôi với thời tiết khắc nghiệt. Trung bình mỗi con lạc đà trưởng thành có trọng lượng từ 450 đến 650 kg. Tuổi thọ của chúng có thể lên tới 50 năm và có khả năng sinh sản trong vòng 30 năm. Kết quả là, số lượng lạc đà hoang ở Australia đã tăng lên nhanh chóng. Ước tính rằng vào đầu những năm 2000, số lượng lạc đà hoang đã đạt đỉnh điểm khoảng 3,1 triệu con. Khi các phương pháp kiểm soát như săn bắn, bẫy và các phương pháp khác được sử dụng, số lượng lạc đà hoang đã giảm đi hơn một nửa. Lạc đà hoang gây ra những vấn đề nghiêm trọng đối với người dân sống ở những khu vực chúng thường xuyên xuất hiện. Chúng phá hủy hàng rào một cách nhanh chóng, phá hoại hoàn toàn một khu vực cây, cỏ bằng cách đạp và ăn. Lạc đà hoang trở nên hung dữ đối với động vật hoang dã khác, đôi khi không cho chúng ăn hoặc uống nước. Ngoài ra, chúng còn là ổ chứa của các dịch bệnh nghiêm trọng, có thể lây sang động vật khác và cả con người. Ước tính rằng, thiệt hại kinh tế gây ra bởi lạc đà hoang ở Australia là khoảng 17 triệu đô la mỗi năm, khoảng 417 tỷ tiền Việt Nam. Phương pháp phổ biến nhất hiện nay để tiêu diệt lạc đà hoang là săn bắn bằng súng bởi những thợ săn chuyên nghiệp. Ngoài ra, trực thăng cũng được sử dụng để hỗ trợ bắt và tập trung chúng lại, sau đó xử lý chúng. Hàng năm, có hàng nghìn con lạc đà, dê hoang chết mỗi năm do tuổi già và các vấn đề khác như thiếu thức ăn hoặc khí hậu khắc nghiệt. Nhưng đến nay, hàng triệu con lạc đà, dê hoang vẫn là vấn đề đối với chính phủ và người dân Australia. Họ đang cố gắng kiểm soát số lượng bằng các phương pháp như săn bắt và triệt sản, nhằm bảo vệ lợi ích của người dân địa phương, cảnh quan thiên nhiên và các loài vật bản địa. Qua video này, bạn đã biết được rất nhiều thông tin về các loài động vật hoang dã này rồi phải không? Nếu bạn yêu thích video, hãy like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tuyệt vời tiếp theo nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại!